Về ấn tượng của chúng ta về nhà Hạ. Theo sử ký Hạ Bản Kỳ, nhà Hạ do Đại Vũ sáng lập, chính là Đại Vũ Trị Thủy, 3 lần qua cửa không vào. Thuấn đế thấy Đại Vũ Trị Thủy công lao to lớn, bèn nhường ngôi vua cho ông. Sau khi Đại Vũ chết, con trai ông là Khải trực tiếp kế vị. Từ đó, thiên hạ của công biến thành thiên hạ của nhà, chế độ thế tập bắt đầu từ đó. Tính ra, nhà Hạ truyền 14 đời 17 vị vua, tồn tại 471 năm. Giữa chừng còn có Thái Khang mất nước, Thiếu Khang phục quốc. Vị vua cuối cùng tên là Kiệt, là bạo chúa nổi tiếng. Sau bị Thành Tham mang quân lật đổ, nhà Thương được thành lập. Cả bảng thế hệ sắp xếp rất rõ ràng. Tên từng vị vua và sự tích đại khái đều được ghi chép. Nhìn không giống bịa đặt. Ngoài sử ký ra, Thượng Thư, Trúc Thư kỷ niên những sách thời Tiên Tần cũng nhắc đến nhà Hạ. Dù có chỗ viết chi tiết, có chỗ viết sơ lược, nhưng mốc thời gian và đại sự cơ bản khớp nhau. Nên trong thời gian dài, mọi người mặc định nhà Hạ thực sự tồn tại, là vương triều đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Nhưng khảo cổ học hiện đại phát triển, nhiều học giả bắt đầu đặt câu hỏi. Vấn đề cốt lõi nhất là chúng ta không tìm được bằng chứng chữ viết cùng thời với nhà Hạ. Tại sao nhà Thương không ai chất vấn? Vì chúng ta đào được ân khư, khai quật hơn 10 vạn mảnh giáp cốt van, khác đầy ghi chép bói toán của người nhà Thương. Thế hệ vua Thương, tế tự, đánh trận, săn bắn, tù ca, đối chiếu thế hệ vua Thương trong giáp cốt văn với sử ký, gần như khớp hoàn toàn. Có chữ viết cùng thời làm bằng chứng. Sự tồn tại của nhà Thương là chắc chắn. Còn nhà Hạ thì đến nay, chúng ta chưa phát hiện hiện vật nào thuộc thời nhà Hạ. Trên đó khắc chữ Hạ. Đừng nói chữ Hạ, ngay cả việc nhà Hạ có hệ thống chữ viết hoàn chỉnh hay không, hiện vẫn còn đang tranh cãi. Trên những đồ gốm thời nhà Hạ khai quật được hiện nay, chỉ có vài ký hiệu khác rời rạc. Có tính là chữ viết thực sự hay không, giới học thuật chưa có kết luận thống nhất. Quan trọng hơn là tất cả văn hiến nhắc đến nhà Hạ hiện nay, sớm nhất cũng là thời Tây Chu. Cách thời nhà Hạ diệt vong đã 500-600 năm, thậm chí lâu hơn, giống như chúng ta viết lịch sử nhà Minh. Dù vẫn viết được, nhưng cách mấy trăm năm, khó tránh khỏi có thứ người sau tự thêm vào. Thậm chí có học giả đề xuất, giáp cốt văn nhà Thương chưa từng nhắc đến nhà Hạ, cũng không nhắc đến việc Thương diệt Hạ. Thay đổi triều đại lớn như vậy, sao người Thương hoàn toàn không nhắc? Để tìm bằng chứng về sự tồn tại nhà Hạ, các nhà khảo cổ tìm mấy chục năm. Mãi đến năm 1959 phát hiện di chỉ Nhị Lý Đầu ở Yển Sư, Hà Nam. Lúc đó ai cũng nghĩ lần này cuối cùng tìm đúng chỗ rồi. Di chỉ Nhị Lý Đầu đến nay đã đào hơn 60 năm. Những thứ đào được chấn động giới khảo cổ. Có mạng lưới đường chính đô thị sớm nhất Đông Á, chỗ rộng nhất tới 20 m, tương đương 4 làn xe hiện nay. Dưới đường còn có ống gốm thoát nước. Quy hoạch rất chỉnh tề. Còn có cung thành khép kính sớm nhất, diện tích hơn 10 vạn mét vuông. Bên trong phân bố móng vài tòa cung điện lớn. Vuông vắn. Khu cung điện hoàng gia được quy hoạch thống nhất. Có xưởng đúc đồng và làm đồ ngọc chuyên dụng, chứng tỏ thủ công nghiệp do quan phủ quản lý. Phân công khá chi tiết. Ngoài ra còn khai quật được bộ lễ khí đồng sớm nhất. Đình, khuyết, giáp đều có, dù kích thước không lớn, đã hình thành chế độ lễ khí hoàn chỉnh, chứng tỏ phân cấp đẳng cấp rất nghiêm ngặt. Nổi tiếng nhất là con rồng bằng ngọc xanh đó, kép từ hơn 2.000 mảnh ngọc xanh nhỏ, dài hơn 60 cm, hình dáng rất sinh động, tay nghề tinh xảo vô cùng, vật quý chỉ hoàng gia mới dùng được. Về niên đại, văn hóa Nhị Lý Đầu khoảng năm 1750 trước công nguyên đến năm 1500 trước công nguyên, khớp với thời gian ghi trong sử sách, giai đoạn cuối nhà Hạ đến đầu nhà Thương. Vị trí địa lý ở lưu vực Y Lạc, Hà Nam, trùng khớp khu vực hoạt động của người Hạ trong sách cổ. Dù nhìn quy mô, đẳng cấp hay nhìn niên đại, vị trí, Nhị Lý Đầu rõ ràng là di chỉ kinh đô cấp vương triều, nên nhiều học giả trực tiếp khẳng định Nhị Lý Đầu là kinh đô cuối nhà Hạ chân tầm. Nhưng ngược ở chỗ, đào suốt 60 năm ở đây, khai quật mấy vạn hiện vật, lại không tìm được một chữ Hạ. Ký hiệu nhận ra là chữ viết cũng ít đến thảm hại. Nói ra cũng là, cứ như cố tình giấu đi vậy. Kinh đô lớn như vậy, sao lại không đào được một chữ nào? Giới học thuật có mấy cách giải thích. Tôi kể mọi người nghe. Đầu tiên là vấn đề vật liệu viết. Người nhà Hạ có thể không khắc chữ lên mai rùa xương bò, mà viết trên thẻ tre hoặc lụa. Tre và lụa, hai thứ này chôn dưới đất ẩm mấy nghìn năm, từ lâu đã mục nát không còn gì, không thể lưu lại.
thẻ tre thực vật sớm nhất chúng ta thấy được đều là thời chiến Cúc. Trước đó cơ bản đều mục hết, ngay cả dấu vết cũng không còn. Giáp cốt văn nhà Thương bảo tồn được, thuần túy vì khắc trên mai rùa xương thú cứng. Mà người nhà Thương rất mê tín, việc lớn việc nhỏ đều bó một quẻ, bó xong đem giáp cốt đào hố chôn riêng. Mới bảo tồn được số lượng lớn đến nay, nhà Hạ có thể không có thói quen bói toán, ghi chép đều viết trên thẻ tre. Đương nhiên mục hết sạch, mà đồ đồng nhà Hạ vốn đã ít. Đồ đồng thời kỳ đầu không khắc chữ, không như đồ đồng thời Thương Chu, khẽ khắc mấy chục đến trăm chữ minh văn. Đương nhiên không lưu lại bằng chứng chữ viết. Còn một cách giải thích khác cũng nhiều người tin là tên gọi không khớp. Người nhà Hạ có thể không tự gọi mình là Hạ. Người nhà Thương cũng không gọi vương triều này là Hạ. Tên triều đại do triều sau đặt cho triều trước, hoặc người đời sau mới gọi như vậy, người đương thời chưa chắc dùng tên đó. Giáp cốt văn thường xuất hiện Tây Ấp. Người Thương thường tế tự tổ tiên Tây Ấp. Có học giả đoán, Tây Ấp này có thể là cách người Thương gọi nhà Hạ. Vì nhà Hạ nằm ở phía tây nhà Thương, nhưng đây cũng chỉ là suy đoán, không có bằng chứng trực tiếp chứng minh Tây Ấp chính là nhà Hạ. Nếu tên gọi Hạ bắt đầu từ thời nhà Chu, vậy đương nhiên chúng ta không thể trong hiện vật nhà Hạ và nhà Thương đào được chữ Hạ. Lại nữa, chữ viết nhà Hạ vốn không phát triển. Chữ viết là thứ phát triển dần dần, không phải tự nhiên có hệ thống hoàn chỉnh. Nhà Hạ có thể đang ở giai đoạn chữ viết manh nha, chỉ số ít pháp sư và quý tộc biết dùng, mà chỉ dùng trong tế tự hoặc dịp đặc biệt quan trọng. Bình thường không dùng, tần suất sử dụng rất thấp, đương nhiên khó lưu lại di vật. Còn một cách giải thích ít người biết là Nhị Lý Đầu căn bản không phải kinh đô nhà Hạ. Chúng ta đào nhầm chỗ rồi, Nhị Lý Đầu thực ra là kinh đô đầu nhà Thương Bạc, nên mới không có chữ Hạ. Nhưng cách này cũng không giải thích được vì sao lại có kinh đô quy mô lớn như vậy, đúng nằm ở thời điểm giao thoa Hạ Thương. Ngoài những quan điểm chính này, còn có những cách nói gây tranh cãi. Một số học giả cho rằng nhà Hạ không tồn tại, là người nhà Chu cố tình hư cấu ra để chứng minh nhà Chu thay nhà Thương là mệnh trời. Vì nhà Thương có thể thay nhà Hạ, thì nhà Chu cũng có thể thay nhà Thương, tìm lý do chính đáng cho sự thống trị. Còn có cách nói kỳ lạ hơn, nhà Hạ là văn minh Ai Cập hoặc Sumer, người Trung Quốc di cư từ phía Tây sang. Cách nói này không có bằng chứng khảo cổ, phần lớn là giả thuyết câu view. Nghe cho vui thôi, nói thật nhé, tôi nghĩ chỉ vì không đào được chữ Hạ mà phủ nhận hoàn toàn nhà Hạ, thực ra hơi võ đoán. Khảo cổ vốn tính ngẫu nhiên rất lớn, nhiều phát hiện quan trọng là lúc thi công đào được. Biết đâu ngày nào đó đào móng công trình, lại đào được thứ có chữ, trực tiếp giải đáp bí ẩn. Chuyện này cũng từng xảy ra, nhưng ngược lại chỉ dựa vào ghi chép sử sách đời sau, khẳng định nhà Hạ 100% tồn tại. Quả thực cũng không đủ nghiêm cẩn, nghiên cứu lịch sử giảng cô chứng bất lập, nhất là lịch sử thượng cổ. Truyền thuyết và lịch sử thường đan xen, không thể tin hết. Ai cũng mong lịch sử văn minh tiến thêm một bước, thực sự vững chắc. Tâm lý này hoàn toàn dễ hiểu, nhưng làm học thuật phải coi trọng bằng chứng, không thể chỉ dựa vào tình cảm. Có thể khẳng định là văn minh mà Nhị Lý Đầu đại diện đã là vương triều sơ kỳ rất thành thục, có kinh đô, cung điện, lễ khí, có chế độ đẳng cấp rõ ràng, đã lâu không còn là bộ lạc nguyên thủy. Chỉ là vương triều này có đúng là nhà Hạ không? Hiện chưa có bằng chứng quyết định. Hiện nay bí ẩn về lịch sử thượng cổ thực sự quá nhiều. Đại Vũ Trị Thủy có nguyên mẫu thực sự không? Như Thuấn Vũ nhường ngôi có thật không? Lãnh thổ nhà Hạ rộng bao nhiêu? Vấn đề này có thể phải đào thêm mấy chục năm, cả trăm năm mới dần có câu trả lời. Biết đâu 20 năm nữa, kỹ thuật khảo cổ phát triển hơn, chúng ta có thể tìm thấy trong tầng đất Nhị Lý Đầu hoặc trong di chỉ chưa được phát hiện, tìm được một mảnh di vật khác tên gọi rõ ràng. Đến lúc đó vụ án treo gần trăm năm này sẽ hoàn toàn kết thúc. Cũng có thể, bằng chứng chữ viết quan trọng này sẽ được phát hiện. Diện mạo thực sự của nhà Hạ mãi mãi chôn sâu dưới lòng đất, trở thành bí ẩn không bao giờ giải được trong lịch sử thượng cổ Trung Quốc.